You và chúng ta chuẩn bị tấm lòng bước vào thờ phượng Chúa buổi sáng hôm nay. Hallelujah. God bless you all. Xin Chúa ban phước cho quý vị ở tại nhà qua Zoom nữa cũng được phước của Chúa ban cho. Cảm ơn Chúa. Hãy đến với Chúa qua lời của Ngài. Chúng ta hãy ngợi khen Chúa, cảm tạ Chúa vì Ngài đáng được tôn cao. Danh của Chúa đáng được tôn trọng, tôn quý. Chúng ta hãy giơ những bàn tay của chúng ta để ngợi khen Chúa qua Thi Thiên 100. Xin mời các bạn ở trong phòng máy cho chúng tôi Thi Thiên 100 ạ. Xin mời quý vị ở trong phòng máy cho chúng tôi Thi Thiên 100. Chúng ta bắt đầu khởi sự. Hỡi cả trái đất, hãy cất tiếng reo mừng cho Đức Giê-hô-va. Các hầu việc Đức Giê-hô-va cách vui mừng. Hãy hát sướng mà đến trước mặt Ngài. Phải biết rằng Giê-hô-va là Đức Chúa Trời. Chính Ngài đã dựng nên chúng tôi. Chúng tôi thuộc về Ngài. Chúng tôi là dân sự Ngài, là bầy chiên của đồng cỏ Ngài. Hãy cảm tạ mà vào các cửa Ngài. Hãy ngợi khen mà vào hành lang Ngài. Khá cảm tạ Ngài, chúc tụng dân của Ngài. Vì Đức Giê-hô-va là thiện, sự nhân từ Ngài hằng có mãi mãi, và sự thành tín Ngài còn đến đời đời. Vì Đức Giê-hô-va là thiện, sự nhân từ Ngài hằng có mãi mãi, và sự thành tín Ngài còn đến đời đời. Vì Đức Giê-hô-va là thiện, sự nhân từ Ngài hằng có mãi mãi, và sự thành tín Ngài còn đến đời đời. Chúng ta vỗ tay ngợi khen Chúa và chị em. Good morning church, let's just take this time to enter God's presence and thank Him for all He has done. We are made new and free because of Him. So let's take the time to sing, dance and shout praise to show Him how much we adore our God. Amen. Hãy hát sướng cho Đức Giê-hô-va một bài ca mới. Hãy ngợi khen Ngài trong các hội thánh Ngài. Nguyện chúng con nhảy múa và chúc tụng danh Ngài. Dùng trống tơm và đàn cầm hát ngợi khen Ngài. Everyone, adults, youth, kids, we encourage you to step out of your seat and join us up front to worship. God loves it when we worship with all our hearts, so feel free to join us to the stage. Chúng con kính đại mọi người hãy bước ra khỏi những hàng ghế. Chúng ta có thể đến những chỗ trống nhất đây để chúng ta có thể ngợi khen Chúa một cách mạnh mẽ hơn. Let's sing Wandering. Wandering into the night, wanting a place to hide this weary soul, this battle bore. And I tried with all my might, but I just can't win the fight. I'm slowly drifting, a vagabond. And just when I ran,
everything we have, and we know that no matter where we are, your love will always find us. Where can we run? Where can we hide? Is there a place that we can go? Thank you.
price of sin for us, but you did it anyways because that's how much you loved us, God. And that is why we give you all the praise and glory every day. We thank you for everything, Lord, because everything we need is found in you. So we lift our voices to you, Jesus, and we give you all the praise, all the thanks, God. We're singing for the
Bài ca mới cho Đức Giê-hô-va. Hỡi cả trái đất, khá hát xướng cho Đức Giê-hô-va. Hãy hát xướng cho